Khởi kiện hay bịt miệng. Xin chào bạn. Ngày 23 tháng 4 năm 2026, tại Bắc Kinh, một thông báo pháp lý được phát đi từ văn phòng luật sư Tinh Quyền. Cái tên được nhắc đến là Phạm Thế Kỷ. Thông báo không dài, nội dung rất rõ ràng. Nam nghệ sĩ này chính thức khởi kiện hàng loạt tài khoản mạng xã hội vì hành vi xâm phạm danh dự. Một tài khoản Weibo có tên Hồng Thiêu đã bị đưa ra đầu tiên. Thông qua sự can thiệp của tòa án, nền tảng Weibo buộc phải tiết lộ danh tính thật của người đứng sau. Người này mang họ Nhiếp. Đây không phải là trường hợp duy nhất. Ít nhất 3 tài khoản khác cũng đang trong quá trình bị xử lý. Đại khái là đại nhân nhỉ, chủ thể họ Nhuế, Lê Bách Thái, chủ thể họ Uông, và một tài khoản khác, chủ thể họ Dương. Phía luật sư tuyên bố sẽ tiếp tục thu thập chứng cứ, sẽ không thỏa hiệp, và sẽ truy cứu trách nhiệm đến cùng. Tất cả được mô tả là hành vi bôi nhọ, xúc phạm, gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh cá nhân. Mọi thứ nghe có vẻ đơn giản. Một nghệ sĩ bảo vệ danh dự của mình. Một vụ kiện quen thuộc trong thời đại mạng xã hội. Nhưng có một chi tiết không được nhắc đến trong thông báo đó. Những tài khoản bị nhắm đến đều từng đề cập đến cùng một vụ việc. Một cái chết xảy ra vào tháng 9 năm 2025. Một cái chết được kết luận rất nhanh. Và sau đó là hàng loạt dấu vết biến mất. Nếu tất cả chỉ là thông tin sai lệch, vì sao phải khởi kiện cùng lúc nhiều tài khoản đến như vậy? Và vì sao những nội dung đó lại biến mất nhanh đến thế? Những gì đã bị nói ra? Những tài khoản bị khởi kiện không hoạt động một cách ngẫu nhiên. Khi đối chiếu nội dung từng tài khoản, một điểm chung bắt đầu hiện ra. Tất cả đều từng nhắc đến một cái tên: Vu Mông Lung. Một vụ việc xảy ra vào tháng 9 năm 2025 tại Bắc Kinh. Ban đầu, thông tin được công bố rất nhanh. Nguyên nhân cái chết được xác định là do say rượu và ngã lầu. Một kết luận đơn giản, không có dấu hiệu tội phạm hình sự. Nhưng sau kết luận đó, những chi tiết liên quan đến Vu Mông Lung bắt đầu biến mất từng phần. Các tài khoản mạng xã hội của anh, bao gồm Weibo, Douyin, Tiểu Hồng Thư, đều không còn truy cập được. Tên của anh dần trở thành một từ khóa bị hạn chế tìm kiếm. Không có báo cáo khám nghiệm tử thi được công bố công khai. Không có thông tin chính thức về địa điểm an táng. Không có tang lễ được xác nhận rõ ràng. Hồ sơ của một người gần như bị xóa khỏi không gian công khai. Gia đình của Vu Mông Lung cũng xuất hiện những dấu hiệu bất thường. Mẹ của anh chỉ có thể đăng bài từ một địa điểm cụ thể, được cho là tại văn phòng nơi làm việc. Một số phát ngôn liên quan đến nguyên nhân tử vong, đặc biệt là cụm từ chết do say rượu, đặt ra nghi vấn liệu đó có phải là ý chí thực sự của gia đình hay không. Sau khi gia đình yêu cầu bảo vệ quyền lợi hợp pháp, các tài khoản của người thân bị đóng băng trong thời gian ngắn. Cùng thời điểm đó, trên mạng xã hội xuất hiện một số đoạn video. Trong đó có hình ảnh một người đàn ông đang khóc. Giọng nói vang lên: "Xin hãy để tôi đi." Âm thanh được cho là có nhiều điểm tương đồng với giọng của Vu Mông Lung. Những video này lan truyền nhanh và sau đó biến mất hoàn toàn. Không có thông báo xác minh, không có kết luận pháp y về âm thanh, chỉ còn lại những bản sao rời rạc, không thể kiểm chứng. Càng nhiều chi tiết xuất hiện, càng nhiều thứ bị xóa đi. Và đó chính là điểm khiến những tài khoản kia tiếp tục đăng tải. Họ đặt câu hỏi, họ tổng hợp dữ kiện, họ đưa ra nghi vấn. Những nghi vấn mà đến thời điểm đó vẫn chưa có lời giải thích chính thức. Hiện trường và những mâu thuẫn. Thời điểm được xác định, Vu Mông Lung được phát hiện đã tử vong trong một căn hộ tại quận Triều Dương, Bắc Kinh, ngày 11 tháng 9 năm 2025. Thời gian tử vong được suy đoán có thể là tối ngày 10 tháng 9 hoặc rạng sáng ngày 11 tháng 9. Khoảng thời gian không hoàn toàn rõ ràng. Khi hiện trường được tiếp cận, một chi tiết lập tức được ghi nhận: cửa phòng bị khóa từ bên trong. Đây là yếu tố quan trọng, bởi nó thường được dùng để loại trừ khả năng có người thứ ba xâm nhập. Nhưng ngay bên cạnh đó, màn chống muỗi ở cửa sổ bị cạy ra. Không phải bị rách tự nhiên, mà là có dấu hiệu tác động lực. Hai chi tiết này đặt cạnh nhau. Một không gian đóng kín, nhưng lại có dấu vết bị can thiệp. Bên trong căn phòng, trong túi quần áo của Vu Mông Lung, có 2 chiếc đồng hồ Rolex.
Không có dấu hiệu mất tài sản. Không có dấu hiệu cướp bóc. Trên cơ thể xuất hiện các vết bầm tím. Không có báo cáo chi tiết được công bố công khai. Nhưng sự tồn tại của những vết bầm này đặt ra một câu hỏi khác. Liệu chúng có phù hợp với một cú ngã do say rượu? Hay là kết quả của một tác động trước đó? Kết luận chính thức được đưa ra. Nguyên nhân tử vong là do vô tình ngã lầu sau khi say rượu. Một kết luận nhanh, ngắn gọn, không đề cập đến toàn bộ những chi tiết vừa nêu. Không có hình ảnh giám sát được công bố. Không có lời khai nhân chứng được công bố. Không có hồ sơ di chuyển trong khoảng thời gian trước đó. Khoảng trống bắt đầu xuất hiện. Nếu cửa phòng khóa từ bên trong, Vu Mông Lung đã ra ngoài bằng cách nào? Nếu màn chống muỗi bị cạy, ai là người thực hiện hành động đó? Nếu chỉ là một tai nạn, vì sao lại có những dấu hiệu không đồng nhất tại hiện trường? Những câu hỏi này không dừng lại ở hiện trường. Chúng tiếp tục lan sang không gian mạng, nơi từng xuất hiện những đoạn video. Một người đàn ông nằm trên giường, khóc, cầu xin hãy để tôi đi. Giọng nói được nhiều người nhận định là tương tự Vu Mông Lung. Không có xác minh chính thức, nhưng cũng không có bất kỳ thông báo bác bỏ nào. Chỉ có một điều rõ ràng: những video đó đã biến mất, nhanh chóng, đồng loạt, không để lại dấu vết truy xuất. Nếu đó là thông tin sai lệch, vì sao không công khai bác bỏ? Nếu đó là thông tin thật, vì sao không được kiểm chứng? Hiện trường không chỉ nằm trong căn hộ, mà còn tồn tại trên mạng, và ở cả hai nơi. Những chi tiết quan trọng đều đang thiếu. Câu hỏi còn lại: một cái chết đã được kết luận, một nguyên nhân đã được công bố, một chuỗi hành động pháp lý đang diễn ra. Tất cả đều tồn tại dưới dạng văn bản chính thức. Nhưng khi đặt toàn bộ những chi tiết này cạnh nhau, một câu hỏi vẫn còn ở lại. Phạm Thế Kỷ đang thực hiện một quyền hợp pháp, bảo vệ danh dự cá nhân. Điều đó không sai. Nhưng thời điểm và đối tượng bị nhắm đến khiến toàn bộ sự việc không còn đơn giản như một vụ kiện thông thường. Một bên là kết luận chính thức, một bên là những chi tiết chưa được giải thích. Giữa hai điều đó là một khoảng trống, và chính khoảng trống đó là lý do khiến câu chuyện này vẫn chưa thể khép lại. Nếu bạn đang theo dõi đến đây, bạn có thể tự đặt ra câu hỏi của riêng mình. Bạn nghĩ điều gì đã thực sự xảy ra? Bạn tin vào kết luận được công bố? Hay bạn thấy còn điều gì đó chưa được nói ra? Hãy để lại góc nhìn của bạn dưới phần bình luận. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, những câu chuyện mà ở đó, không phải mọi thứ đều rõ ràng ngay từ đầu, bạn có thể đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Bởi vì đôi khi, một vụ việc kết thúc trên giấy tờ không có nghĩa là sự thật đã được làm rõ.